Chào các bạn. Tuần này mình chia sẻ một thủ thuật nhằm giải quyết một vấn đề mà mình đã nhận được rất nhiều câu hỏi từ trên mạng xã hội ra đến đời thật. Đó là việc làm sao để có thể nhập liệu một chạm hoặc hai chạm. Mình sẽ không đưa ra lời khuyên là nên nhập liệu một chạm hay hai chạm, mà mình chỉ chia sẻ cách để bạn có thể nhập liệu theo ý muốn của bản thân. Nếu có nhu cầu, mời bạn cùng làm theo mình. Mình đang hướng dẫn trên điện thoại Samsung Galaxy A50s với Samsung TalkBack. Tuy nhiên, các thao tác này có thể áp dụng được cho Google TalkBack. Hiểu là cách làm này có thể áp dụng trên một số dòng máy khác ngoài Samsung. Trước tiên, chúng ta sẽ vào phần cài đặt TalkBack. Mở trình đơn lên rồi chọn cài đặt TalkBack. Trình đơn TalkBack. Cài đặt TalkBack. Cài đặt TalkBack. Sau đó, các bạn đi về phía cuối danh sách, chọn cài đặt nâng cao. Cài đặt nâng cao. Cài đặt nâng cao. Tiếp theo, các bạn vuốt một ngón từ trái sang phải, tìm đến mục gõ một lần chạm. Gõ một lần chạm, bật nút chuyển. Bạn lưu ý là cái tùy chọn này chỉ có trên điện thoại Samsung thôi nha các bạn. Mình đang thực hiện trên Samsung TalkBack. Nếu bạn bật tùy chọn này thì khi nhập liệu, ví dụ như là bạn soạn tin nhắn nè, bấm số điện thoại trong cái ứng dụng gọi điện thoại, thì chỉ cần chạm tay vào rồi buông tay lên là chữ cái hoặc số ngay ngón tay sẽ được nhập vào. Ví dụ như vậy. Mình đang mở ứng dụng điện thoại và giả sử mình muốn nhập số 090 thì mình chỉ cần chạm tay vô số 0. 0 cộng 0. Mình vừa mới buông tay ra và trên màn hình đã xuất hiện số 0. Bây giờ muốn nhập số 9, chạm tay vào số 9. 609. 9. Mình cũng vừa buông tay ra và trên màn hình đã xuất hiện số 9. Đó là kiểu nhập liệu một chạm. Có nghĩa là nếu bạn dùng điện thoại Samsung thì bạn vào cài đặt nâng cao của TalkBack và kiểm tra xem mục gõ một lần chạm đang bật hay tắt. Bây giờ mình sẽ tắt nó đi và nhập lại số điện thoại cho các bạn xem coi nó khác như thế nào. Gõ một lần chạm, tắt nút chuyển. Trở lại ứng dụng điện thoại nè. Hồi nãy mình nhập 09 rồi, bây giờ giả sử muốn nhập số 0 nữa thì mình chạm tay vào số 0. 0 cộng. Buông ra thì cái số đó không hề được nhập vào. Mình sẽ để tay lên cái chỗ đang hiện những cái số đã được nhập cho các bạn nghe thử nha. 09 cộng chỉnh sửa. Đó, chỉ có 09 thôi. Có nghĩa là nếu bạn tắt cái mục gõ một lần chạm thì mỗi lần muốn nhập số hay là nhập chữ, bạn phải gõ 2 lần bằng một ngón tay. Bây giờ mình xóa hết rồi mình gõ lại 09. 0 cộng 0. Mình đã chạm tay vào số 0 và phải gõ 2 lần bằng một ngón thì số 0 mới hiện lên, và những số khác thì cũng tương tự như vậy. Thói quen của mình thì mình nhập liệu kiểu một chạm, nghĩa là chạm tay vào bàn phím rồi buông tay ra để nhập chữ dưới ngón tay, cho nên mình sẽ bật lại tùy chọn này. Nhưng mà trước khi bật thì mình sẽ vô ứng dụng tin nhắn để mình minh họa luôn cho các bạn hình dung là khi nhập liệu nó cũng không khác gì khi mình nhập số điện thoại trong ứng dụng điện thoại ha. Tin nhắn. Soạn thảo tin nhắn mới, nút. Người nhận hoặc chỉnh sửa. Mình đang tạo một cái tin nhắn mới và con trỏ đang đứng ở ô người nhận. Chỉnh sửa, người nhận hoặc chỉnh sửa. Bây giờ giả sử như mình muốn gửi tin cho 090 chẳng hạn, thì mình sẽ tìm đến số 0 trên cái bàn phím nhập liệu bên dưới. Nhập bằng giọng nói. Cử sục 0. Bây giờ mình buông tay ra này các bạn. Số 0 chưa hề được nhập vô, mà mình muốn nhập số này thì mình phải gõ 2 lần lên màn hình bằng một ngón tay. Mình đã nhập 090 và bấm chọn tiếp theo luôn để che đi những cái số điện thoại của bạn bè trong danh bạ mình, tại vì không muốn lộ thông tin của người ta. Bây giờ nó đang ở trong cái màn hình soạn tin nhắn. Cái này là đang hiện ra cái tin nhắn của Mobifone thôi các bạn. Thì bây giờ giả sử như mình muốn soạn là TC để mình từ chối quảng cáo chẳng hạn. Các bạn hiểu là cái này mình soạn đại để minh họa thôi, chứ mình chả có nhớ là tổng đài nào soạn cái gì rồi gửi cái gì đâu nha các bạn. Ví dụ như mình muốn soạn chữ TC là thường là cú pháp để từ chối quảng cáo này đó, thì mình sẽ gõ chữ T nè. Chữ hoa T. Mình buông tay ra thì chữ T không được gõ, mình phải gõ 2 lần vào màn hình. Chữ hoa T. Đó, rồi gõ thêm chữ C nè. C. C. TC. Cũng y như vậy luôn. Và bây giờ thì mình có thể gửi tin nhắn đi được rồi. Và khi mà bạn chọn cái chế độ này thì những cái phím chức năng của bàn phím, ví dụ như là chuyển sang chế độ gõ biểu tượng, rồi chế độ số gì đó, hay là nút nhập liệu bằng giọng nói các kiểu, đều phải được kích hoạt bằng 2 chạm, tức là gõ vào màn hình 2 lần bằng một ngón tay.
Bây giờ thì mình sẽ bật lại cái tùy chọn để gõ một chạm thôi, là thói quen sử dụng hàng ngày của mình. Gõ một lần chạm, tắt nút chuyển. Lực, gõ một lần chạm, bật nút chuyển. Hơi khó chịu là hiện tại cái bộ đọc trên điện thoại Samsung của mình khi bấm vô cái tùy chọn này thì nó không có đọc cho mình biết là bật hay tắt. Có nghĩa là cứ bấm vô xong rồi phải vuốt qua vuốt lại, hoặc là lấy tay ra rồi để vô lại để coi nó bật hay tắt. Dạo gần đây cảm giác là bộ đọc Google nó đọc không có được ổn định các bạn. Trở lại cái ứng dụng tin nhắn, mình sẽ bấm vô cái chỗ viết nội dung tin nhắn. Hiện bàn phím tiếng Việt QWERTY. Nam hiển thị Gboard. Và đến đoạn này nếu như bạn muốn viết chữ TC thì chỉ cần chạm tay vào chữ T rồi buông ra. Chữ Hoa T. Rồi buông tay ra là nó nhập thôi các bạn. Chữ Hoa T. Rồi chữ C cũng vậy nè. C. C. TC. Rất đơn giản. Và vừa rồi là tùy chọn dành riêng cho điện thoại Samsung. Bây giờ sẽ là những cái tùy chọn có cả trên Samsung Talkback lẫn Google Talkback. Có thể hiểu là điện thoại nào cũng làm được. Chúng ta trở lại phần cài đặt nâng cao của Talkback. Cài đặt nâng cao. Thì gõ một lần chạm, bật nút chuyển. ngay phía dưới cái tùy chọn gõ một lần chạm sẽ có một cái tùy chọn nữa là lựa chọn kiểu nhập ưu tiên, giữ ngón tay để chọn phím rồi nhấc tay lên. Lựa chọn kiểu nhập ưu tiên. Bạn sẽ bấm 2 lần vào tùy chọn này. Lựa chọn kiểu nhập ưu tiên. Ở trong này sẽ có 3 cái tùy chọn và bạn sẽ chọn cái nào phù hợp với nhu cầu của mình. Thứ nhất là giữ ngón tay để chọn phím bất kỳ rồi nhấn đúp. Giữ ngón tay để chọn phím bất kỳ rồi nhấn đúp. Nhấn đúp tức là double tap, tức là chạm 2 lần đó các bạn. Bạn muốn rằng là mỗi lần bạn nhập vào thì gõ 2 lần cho nó dễ, để tránh bị sai rồi bị nhập ngoài ý muốn này nọ, thì bạn có thể chọn cái này. Có nghĩa là bạn chạm tay vào phím chữ và sau đó gõ 2 lần lên màn hình để nhập chữ đó vào. Lựa chọn thứ hai. Giữ ngón tay để chọn phím chữ cái rồi nhấc tay lên. Nhấn đúp đối với các phím khác. Giữ ngón tay để chọn phím chữ cái rồi nhấc tay lên. Có nghĩa là đối với những cái phím chữ á, phím số này nọ đó, thì bạn sẽ lướt một ngón tay trên nó và khi muốn nhập chữ nào thì buông tay ra ngay chữ đó, nhấc tay lên cái là nó nhập. Còn những cái phím chức năng ví dụ như phím shift, phím biểu tượng thì vẫn phải bấm 2 lần để kích hoạt. Đó là lựa chọn thứ hai. Còn lựa chọn thứ ba. Đã chọn, giữ ngón tay để chọn phím rồi nhấc tay lên. Giữ ngón tay để chọn phím rồi nhấc tay lên thì mình hiểu là đối với một phím bất kỳ trên bàn phím, bạn chỉ cần đưa tay đến nó rồi buông tay ra là phím đó sẽ được kích hoạt. Tuy nhiên mình xem thử thì cái nút nhập bằng giọng nói vẫn phải bấm 2 lần nha các bạn. Rất tiếc là mình không minh họa được tại vì mình đang dùng cái ứng dụng quay màn hình, mà nếu bật cái chức năng nhập giọng nói lên á, là mình sẽ không có thu được giọng của mình nữa. Cái phần này mình cũng sẽ không minh họa tại vì những cái tính năng của nó thì mình đã minh họa ở phần trước của video. Các bạn chưa hiểu thì có thể xem lại và sau đó chọn thử trên máy mình. Tóm lại thì trong phần cài đặt nâng cao, Talkback sẽ có một cái mục là lựa chọn kiểu nhập ưu tiên và bạn bấm vào đó. Sẽ có 3 lựa chọn. Lựa chọn đầu tiên, mình hiểu nôm na là nhập liệu bằng 2 chạm. Lựa chọn thứ hai là nhập liệu bằng 1 chạm nhưng mà kích hoạt các cái nút chức năng thì bằng 2 chạm. Và lựa chọn thứ ba là nhập liệu và kích hoạt các cái nút chức năng đều bằng 1 chạm. Mình thấy đây là một vấn đề mà có rất là nhiều người quan tâm và mình làm video này với hy vọng là bạn biết được cái cách để chọn kiểu nhập liệu phù hợp với quan điểm và khả năng sử dụng điện thoại của bản thân. Nếu thấy video hay, hữu ích, xin tặng mình một lượt thích và chia sẻ cho nhiều người cùng tham khảo. Nhớ bấm đăng ký kênh và bật thông báo để cùng tìm hiểu các thủ thuật công nghệ dành cho người khiếm thị. Video sẽ được đăng vào 20 giờ thứ Tư hàng tuần. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các video sau.